COVID-19 hôm nay, phát hiện các ca mắc mới ở 34 tỉnh thành. Ngày 25 tháng 9, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 9.682 ca mắc mới COVID-19 tại 34 tỉnh thành. Trong ngày cũng có 10.590 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi. Tính từ 17 giờ ngày 24 tháng 9 đến 17 giờ ngày 25 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.706 ca nhiễm mới. Trong đó 24 ca nhập cảnh và 9.682 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.152 ca so với ngày trước đó tại 34 tỉnh. Thành phố có 4.377 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 4.046, Bình Dương 3.629, Đồng Nai 996, Long An 193, Bình Phước 147, An Giang 117, Kiên Giang 91, Tiền Giang 81, Hà Nam 66, Cần Thơ 48, Sóc Trăng 42, Tây Ninh 41, Bình Định 39, Khánh Hòa 25, Bến Tre 13, Ninh Thuận 13, Đà Nẵng 11, Phú Yên 10, Đắk Lắk 9, Bình Thuận 9, Quảng Bình 8, Quảng Trị 7, Đồng Tháp 6, Đắk Nông 6, Bà Rịa, Vũng Tàu 4, Nghệ An 4, Bạc Liêu 4, Cà Mau 4, Hà Nội 4, Vĩnh Long 3, Quảng Ngãi 2, Thanh Hóa 2, Trà Vinh 1, Thừa Thiên Huế 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 9.940 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 746.678 ca nhiễm, đứng thứ 44 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 7.587 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 742.174 ca, trong đó có 511.270 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 16 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Kon Tum, Hải Dương. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 366.539, Bình Dương 196.864, Đồng Nai 44.921, Long An 31.618, Tiền Giang 13.724. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.590 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 516.449 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.461 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.807, thở oxy dòng cao HFNC 753, thở máy không xâm lấn 127, thở máy xâm lấn 742, ECMO 32. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 180 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 123, Bình Dương 34, Đồng Nai 7, An Giang 3, Tiền Giang 3, Tây Ninh 3, Bến Tre 2, Đà Nẵng 2, Bình Thuận 1, Kiên Giang 1, Cần Thơ 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 220 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 18.400 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 24 tháng 9 có 786.421 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 37.583.248 liều, trong đó tiêm một mũi là 30.027.703 liều, tiêm mũi 2 là 7.555.545 liều.